Sao bây giờ mới chịu xuất hiện hả thằng mập kia? Ê, qua có tên họ đàng hoàng nha. Làm ơn nói chuyện lịch sự chút xíu đi. Andrew, bữa nay nghiêm túc dữ mày. Được rồi, họ tên mày là gì? Nói nghe thử xem nào. Tụi mày nghe cho kỹ đây. Tên thiệt của qua là Nguyễn Trần, Hà Giang, Hà Tĩnh, Hà Nội, Nghệ An, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Phú Yên, Hòa Bình, Điện Biên, Hải Phòng, Đà Nẵng, Huế, Gia Lai, Kon Tum, Buôn Mê, Sài Gòn, Đà Lạt, Nha Trang, Vũng Tàu, Khánh Hòa, Đắk Lắk, Tiền Giang, Bạc Liêu, An Giang, Sóc Trăng, Trà Vinh, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Kiên Giang, Hậu Giang, Cần Thơ, Thốt Nốt. Đâu, vậy thì tao cũng cho mày biết tên thiệt của tao luôn. Tên tao là Trần Văn Hero Helility Beribo Carbonito Oxy Poloneo Nachimanye Tilip Phosphor Lưu Quỳnh Clo Acom Kali Canxi Raman Gamba Rambari Thủy Ngân Chị Bạc Nhâm Đàm Kẽm Sa. Tao nhất định sẽ không nương tay với mày đâu. Trần Văn Hero Helility Beribo Carbonito Oxy Poloneo Nachimanye Tilip Phosphor Lưu Quỳnh Clo Acom Kali Canxi Raman Gamba Rambari Thủy Ngân Chị Bạc Nhâm Đàm Kẽm Sắt à. Đừng nói nhiều nữa, tiến lên đi. Nguyễn Trần, Hà Giang, Hà Tĩnh, Hà Nội, Nghệ An, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Phú Yên, Hòa. Ôi da, hắn nhờ có lửa con mẹ nó rồi. Đau quá. Dạ. Ê khoan đã, tụi tao còn chưa giới thiệu tên mà. Bà mẹ, giới thiệu lẹ đi để còn đánh lộn nữa chứ. Tên thiệt của tao là ba ba cào cào chuồn chuồn cành cành le le bè bè tinh tinh châu chấu bướm bướm đom đóm chuyện chuyện xe sẻ chém chép nhộng nhộng cun cút tê tê nhện nhện. Không giấu gì các ngươi. Tên thật của ta là Lady Gaga, Taylor Swift, Selena Gomez, Beyoncé, Rihanna, Jennifer Lopez, Adele, Miley Cyrus, Katy Perry, Madonna, Marilyn Monroe, Anne Hathaway, Victoria Beckham, Emma Stone, Kristen Stewart, Scarlett Johansson, Black Widow. Bây giờ đến lượt tao. Tên thiệt của tao là Thôi dẹp mày luôn đi. Nãy giờ đọc tên thôi, mệt muốn đột quỵ, sức đâu mà đánh nữa. Ok, chị hẹn đồng chí hôm khác nha. Rốt thôi anh em. Các người đứng lại đó, tinh thần chiến đấu của các siêu anh hùng là vậy sao? Ủa chị đẹp,